Hi, all my friend. Welcome to Unbox and Review the Transformers show today. Hi, xin chào tất cả các bạn. Chào mừng tất cả các bạn đến với show Unbox Review Transformers mình ngày hôm nay nha. Và hôm nay là một cái thùng cực kỳ lớn luôn. Và đây là một cái em mới ra mắt gần đây, một em siêu phẩm ác nhân rất là dữ dội. Và bên cạnh mình đây là Thrizero Transformers The Last Night Premium Megatron bản Deluxe Edition. Bây giờ mình sẽ unbox ngay nha. Em Megatron ở bên cạnh mình đây, và cái hộp này cực kỳ xịn luôn các bạn ơi. Ở đây mình thấy nó có một cái phần giấy bóng để nó bảo vệ này, tại vì cái này là nó bằng nhựa nha. Lần đầu tiên mình thấy cái hộp nó có cái phần bằng nhựa luôn các bạn. Bây giờ mình sẽ bóp ra nha. Anh em có nghe cái tiếng bóp không? Nó thơm gì đâu luôn em ơi. Quá là xịn sò luôn anh em ơi. Cái cảm giác nó rất là tuyệt vời. Thực sự là lần đầu tiên mình unbox một em mà có cái phần bọc này và bằng nhựa, không phải bằng giấy nha các bạn. Và cái này nó in cái nhựa khá là cứng cáp ha. Có độ dày và nó bóng nha các bạn, rất là đẹp luôn. Các bạn nhìn nè, các bạn nhìn cái ánh sáng nó đánh xuống và hiệu ứng bắt sáng nè, nó tạo cho mình một cái cảm giác nó rất là xịn và cao cấp luôn các bạn. Và thực sự là nó xịn và cao cấp. Các cái hình in trên này cực kỳ sắc nét luôn. Ở đây có một số cái thông tin của hãng. Phía sau này cũng là hình em Megatron luôn đó. Cái tem này là cái tem ngũ sắc nè, hầu hàng chính hãng, tem ngũ sắc rất là xịn luôn. Và ở đây là cái bản Deluxe nên các bạn có thể thấy được một cái logo. Cái logo này được dập nổi và in cái màu vàng ánh kim nha. Mới mở ra thôi, lột được cái phần siêu ra là mình đã thấy nó cực kỳ phê rồi, in cực kỳ sắc nét và tạo cho mình cảm giác cao cấp tuyệt vời, không có gì để phải chê hết. Bây giờ mình sẽ vào ngay phần unbox nha, let's go! Cái rìu cách điệu theo cái kiểu cái kiếm. Ở đây một phần dây xích nè. Đây là một cái mảnh giáp ha. Wow, tuyệt vời, đẹp quá. Ở đây mình thấy có hai cái phần phụ kiện nhỏ nè các bạn. Tiếp tục là một cái phụ kiện nhỏ nữa. Wow, quá đẹp luôn. Cái này có vẻ là cái phần mặt của em Megatron đó các bạn. Ác quá ha, nhìn dữ quá luôn. Cái này là cái súng các bạn ơi. Quá là dữ và tinh xảo luôn các bạn. Chuẩn bị chưa? 1, 2, 3, let's go. Wow. Cái gì đây trời ơi. Đại ác nhân chết đi sống lại rất là nhiều lần đấy các bạn. Và nặng nha, rất là nặng tay luôn. Đây là cái khiên đó các bạn. Cái này là cái phần giáp vai, nó có cái sừng nè. Rồi thì mình đã unbox ra để hết tất cả các cái part có trong cái hộp lên trên bàn nha các bạn. Rất là tuyệt vời ha.
Những cái này nó làm mình nhớ đến cái con MK44 Hurstbuster của mình đó các bạn. Hãng cũng làm những cái mảnh xốp như thế này, nó giới hạn được một chút xíu những cái va chạm giữa cái khớp để tránh có những cái trầy xước không đáng có đó. Thì ở đây á, mình nhận thấy là có hai cái này là hai cái giáp vai nè. Rồi, đây là hai cái giáp hông và đây là hai cái giáp phía trước. Mình sẽ gắn vào luôn nha. Thì các bạn để ý nha, ở bên vai trái là mình sẽ có cái phần giáp nó có cái đầu nhọn như thế này. Thì ở đây có một cái vị trí, một cái khớp cầu ở đây. Thì mình thấy nó là bằng nhựa thôi. Nhưng mà cũng khá là chắc chắn. Tuy nhiên là cảm giác nhìn thì có vẻ là rất là dễ gãy nha. Nhưng mà các bạn cũng phải cẩn thận chút xíu ha. Rồi. Rồi tiếp theo sẽ là cái phần giáp phía trước nha các bạn. Các bạn để ý nó sẽ theo cái chiều như thế này nè. Ở đây có một cái phần đó, các bạn nghe cái tiếng không? Thì cái này nó liên kết vào trong bằng một cái khối cầu. Mình nghĩ cái kiểu như thế này á thì rất là khó khăn để cho mình sẽ lắp được đó các bạn. Thì theo kinh nghiệm thì mình nghĩ là mình đưa cái tay vào như thế này nè. Rồi các bạn tì vào cái phần khớp cầu á, các bạn bóp một cái. Đó, là nó sẽ vào dễ dàng hơn. Tại vì cái này á, nếu mà mình cầm mình đẩy trực tiếp vào nó sẽ lúc lắc, nó rất là khó gắn được nha. Đó, các bạn nghe cái cập một cái là nó vào rồi đó. Đó, như thế này ha. Tiếp theo là mình sẽ có hai cái port còn lại là hai cái giáp ở hai bên hông nha các bạn. Cái mặt này là nó ở phía trước nè và cái mặt này là ở phía sau nha. Ở đây thì nó cũng có một cái vị trí để lắp y chang như cái phía trước, nó có cái râu đưa ra vậy đó, và hai cái khớp cầu này là ở hai đầu luôn. Thì nó có vẻ là hơi khó lắp một chút xíu, nhưng mà các bạn cứ làm theo cái kiểu của mình á, đưa vào và lấy cái tay tì vào cái khớp thì nó sẽ vào được luôn. Đó, các bạn nghe không? Cái cụp một cái là nó vào ha. Tiếp theo cho bên này nha. Đó, rồi. Rồi, ok, vừa rồi là mình đã lắp hết tất cả các cái part còn lại để hoàn thiện em Megatron của mình nha. Và mình có quên một chút xíu là cái chỗ này mình chưa có gỡ nè. Rồi, thì trước khi vào cái phần review thì mình cũng nói sơ một chút xíu về cái cảm nhận của mình khi unbox em này ra. Phải thực sự mình nói là cầm trên tay nha, nó rất là đầm tay nha. Nó không có như những cái bản 3A cũ. Những cái bản 3A cũ thì nó to, nhưng mà mình cầm trên tay mình thấy nó nhẹ tại vì toàn bộ nó là nhựa thôi. Còn em này là cái phần khung xương nó bằng kim loại, vì vậy nên là nó sẽ nặng hơn rất là nhiều. Về tổng thể các bạn có thể xem một vòng nhá, cực kỳ sát phim nha. Đó, các bạn coi nè. Và về màu sơn thì thực sự là không có gì để chê luôn. Cái chất sơn Battle Damage của 3Zero làm cực kỳ tốt. Mình phải nói là cực kỳ tốt, tuyệt vời. Nó chân thực đến nỗi mà mình thực sự là mình nhìn không biết nó là miếng nhựa luôn, và phải cảm giác nó là kim loại thực sự luôn. Và các bạn nếu có thể nhìn ở xa, các bạn có thể nhìn được cái cảm giác mà nó nặng nề và nó lạnh của cái kim loại chứ không phải là nhựa nữa. Rồi bây giờ mình sẽ bắt đầu cái phần review nha các bạn. Em này là size premium nên cái chiều cao nó tầm phải khoảng là 48-49cm, nó khá là lớn. Vì vậy khi mà mình ngồi á, để review thì nó hơi khó. Thành thử mình phải đứng lên để mình thao tác dễ hơn nha các bạn. Rồi thì bây giờ bắt đầu vào cái phần đầu nha. Cái thiết kế cực kỳ sát phim luôn. Thực sự là mình đã xem phim rất là nhiều lần rồi và mình thấy nó rất là sát phim. Về cái biên độ đầu thì các bạn xem nha. Đầu tiên nha, có thể xoay được như thế này và xoay được qua như thế này. Đó, như thế này luôn nha. Và xoay được qua như thế này. Ở đây mình có thể cúi xuống được một như thế này và ngửa ra như thế này. Ở đây có một cái khớp trượt, trượt cái đầu xuống và trượt lên, trượt xuống, trượt lên. Mình sẽ để ngang bên hông cho các bạn xem nha. Đó, nó trượt xuống như thế này nè và nó trượt lên như thế này. Đó, nó trượt xuống. Và ngoài ra ở các cái vị trí trên này thì cũng có thể gập và lắc qua hai bên được luôn, như thế này. Đó, nhìn rất là ghê. Và các bạn để ý nha, với những em ác nhân như thế này thì khi mà cái mặt đưa xuống, gầm cái mặt xuống như thế này, đó thì nó tạo cái sự bá đạo, cái sự nguy hiểm hơn cho cái mặt. Vì vậy nên mình nghĩ cái người thiết kế cái phần cổ này, phần đầu này nè,
họ làm cái này cúi xuống được rất là nhiều để cho tạo cái sự bá đạo hơn nha. Về cái thiết kế nó được sơn Patterdemic cực kỳ đẹp luôn các bạn. Cái màu xám kim loại, cái màu chì này nè, và kết hợp với những cái chấm như thế này á, nó làm cho cái cảm giác của mình nhìn nó rất là ghê luôn. Và ở đây á, các bạn có thể thấy được chi tiết nè, nó có tầng lớp nó xếp nhau như những chi tiết máy chứ nó không có phải là đều nha. Nó có cái lớp đầu này, cái lớp giáp bọc vào, và nhìn sâu vào chi tiết phía bên trong mặt nạ nữa, các bạn nhìn nè, nó cực kỳ ghê. Và bên này á, cái phần sơn màu đỏ nó cũng làm cái màu đỏ bầm và nó mình cũng không biết nói sao. Cái chất nó mờ và nhìn nó rất là hay luôn, cực kỳ đẹp nha. Ở đây thậm chí vào bên trong con mắt các bạn có thể thấy được cái chi tiết nè. Họ khắc những cái đường rất là nhỏ và bám sát phim luôn. Tuy nhiên á, là mình nhìn cái tỷ lệ trong phim thì cái đầu trong phim nó có bẹt hơn một chút xíu, mình cảm giác nó to hơn, còn cái đầu này thì mình thấy nó gọn hơn nha các bạn. Các bạn để ý nha, ở đây mình có hai cái mi mắt ha, rồi mình móc hai cái tay vào đây nè, dùng cái lực và mình sẽ gỡ đó, nó sẽ lộ ra cái phần này. Thay pin vào đây thì mình sẽ bật được ánh sáng, mình sẽ ấn vào đây để cái phần mắt nó phát sáng nha các bạn. Đó, các bạn thấy không? Cái hay của cái này mình thích là nó không có lộ một cái công tắc nào ra hết, chỉ cần ấn vào cái phần giáp thôi là có thể tắt mở được cái led nè, các bạn nhìn nè. Đó, rất là hay ha, mình thích những cái vị trí mà họ giấu được như vậy chứ không có lộ ra, tại vì lộ ra thì nó sẽ giống như cái mô hình đồ chơi rồi, còn cái này thì nó cực kỳ chân thật luôn. Thì ở trên cái mặt này cũng có một cái này nữa, mình có thể thay được cái phần mặt bên trong và cái phần giáp ha. Thì bây giờ mình sẽ thay luôn nha. Đầu tiên để cẩn thận hơn thì các bạn gỡ lại cho mình cái phần này nè. Đó, gỡ ra như thế này. Rồi sau đó mình sẽ gỡ tiếp hai cái phần giáp mặt ra nè. Ở đây nó có một cái chốt phía sau, mình cầm cái tay mình tì cái lực và mình giật ra như thế này. Nó rất là cứng nha. Đó, rồi. Ở đây là cái phần mặt nè, mình sẽ gỡ ra nha. Đó, cái này mình phát hiện nha, cái này nó làm bằng nam châm nha các bạn. Đó. Bây giờ mới thấy rõ cái mặt hơn nè. Bỏ cái phần giáp ra thì các bạn nhìn nè, cái mặt này là cái mask lúc mà chiến đấu, nó che lại, và cái này mình nhìn giống như là cái miệng con chim vậy đó. Nó nhọn và nó nhìn nó rất là ghê ha. Bây giờ mình sẽ gỡ cái này ra rồi, và mình thay cái mặt này vào. Đó. Rồi, tiếp theo là mình sẽ đậy cái này lại. Và ở đây hãng cho mình hai cái phần mặt nạ khác nữa. Đó, bây giờ mình sẽ lắp hai cái mặt này vào nha. Đó, cái đây là cái phần mặt ở trạng thái là mình nói chuyện đó và không có chiến đấu nha các bạn. Và mình có một phát hiện nó rất là hay như thế này nha. Nếu các bạn xem trong phim á, khi mà cái Megatron này á mở cái giáp ra và nói chuyện á, thì mình nhìn á, cái mặt robot á nó còn gọi là, mình thấy nó còn hơi đơ, nó giống như con robot. Nhưng mà cái hãng Three đã tạo hình cái mặt này nè, các bạn nhìn nè, nó cực kỳ thần thái luôn, nó giống như là cái mặt con người luôn á. Thực sự là Three tạo hình cái này mình thấy đẹp hơn trong phim rất là nhiều. Cái mặt tạo cho mình cái cảm giác nó phải sợ hãi và nó gọi là quỷ quyệt, nó ma quái của gì đó, nhìn nó rất là ghê. Các bạn nhìn kỹ chi tiết nè. Đó, nhất là cái phần miệng này nè, nó đi với cái phần mặt và kết hợp lên cái phần mắt nè, nó đi theo một cái tổng hòa. Trời ơi, mình nhìn nó cảm giác nó sợ hãi đó. Quá là hay luôn ha. Và chi tiết này thì mình nghĩ Three làm cực kỳ tốt, phải nói là đẹp hơn trong phim luôn. Cơ bản là cái phần đầu là như vậy, thì bây giờ mình sẽ tiếp tục vào review cái phần tiếp theo nha. Về cái phần tay này thì mình sẽ cho các bạn xem cái biên độ nha. Đầu tiên là mình phải mở cái giáp này lên một chút xíu nè, để cho nó linh hoạt hơn nha. Rồi, bây giờ mình sẽ coi cái biên độ như thế nào nha. Đầu tiên, mình phát hiện nha, ở trong đây có một cái khớp. Một cái khớp đây mình nghĩ là nó sẽ giúp cho cái tay nó linh hoạt hơn nè. Từ cái khớp này nó mới nối lên cái khớp trên này thế này nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ bẻ lên nha. Đó, các bạn xem nha. Nó lên được như thế này thôi các bạn ơi. Đó, biên độ như thế này nha. Và đưa xuống như thế này.
Và ở đây chỉ là cái khớp thôi chứ không phải là khớp nảy nha. Tuy nhiên nó rất là chắc chắn luôn, cực kỳ chắc chắn. Các bạn có phải giữ cái tay như thế này nè, các bạn mới bẻ lên được nha. Đó, và nếu mà mình không dùng cái khớp phụ ở bên trong này thì cái tay chỉ giơ lên được như thế này thôi. Đó, khi mà mình bẻ, mình dịnh cái khớp này nè, đó, thì nó lên tới đây thôi là hết rồi, không lên được nữa. Tuy nhiên các bạn muốn lên được nữa phải sử dụng cái khớp phụ bên trong này. Đây, đó là nó sẽ lên được như thế này nhá. Rồi, ok, đưa xuống nè. Rồi, bây giờ mình sẽ xem cái biên độ quay lên phía trước nha. Rồi, mình sẽ nghiêng cho các bạn xem cho nó dễ nha. Đầu tiên nè, wow. Cái này là cái khớp nảy cực kỳ chắc chắn luôn và chỉ lên được tới đây thôi. Mình sẽ gỡ cái giáp này ra luôn cho các bạn xem. Đó, không có giáp thì nó sẽ như thế này nè. Và có giáp thì mình nghĩ nó chỉ được tới phía như hồi nãy thôi. Đó, tới đây thôi. Lên cái phía trước cũng như vậy luôn. Đó, nó tới này thôi. Bây giờ mình sẽ gắn thử vào nha, để mình xem thử nếu có giáp thì nó sẽ tới đâu ha. Rồi, đó như thế này nha các bạn. Và cũng không ai để cái giáp và để cái tay như thế này hết. Cái biên độ này nó sẽ bị giới hạn bởi cái giáp này nha các bạn. Và nếu không có cái giáp thì đó, các bạn có thể coi được nó sẽ xoay được 360 độ. Và các bạn để ý cho mình chút xíu nha. Cái khớp phụ trong này nè, đó, nó có thể lắc được lên trước như thế này. Đó, cái phần này nè, cái phần tay có thể lắc lên phía trước được và đẩy ra được tới phía sau. Chỉ đẩy tới phía sau thôi, lắc lên phía trước. Cái này nó sẽ hỗ trợ bâu cái dáng tốt hơn cho cái dáng tay nha các bạn. Rồi, mình sẽ đưa vào. Ở đây thì mình nhận thấy cái điểm nó rất là thích luôn. Tại vì ở đây là cái khớp chỗ này là một cái khớp nối. Tuy nhiên họ đã design, họ đã thiết kế làm thành một cái chi tiết máy luôn. Và mình nhìn mình cảm giác nó không phải là cái khớp nối vào nữa. Thành thử cái mô hình nó cực kỳ chân thật. Ở đây các bạn có thể thấy cái phần bắp tay này, những cái này nó được sơn cái màu đỏ bầm và kết hợp với cái màu chì này nè. Và những cái này nó cực kỳ nhỏ đi với nhau. Mình tạo cảm giác giống như là cái xớ cơ nó đang đi trên cái tay á. Các bạn nếu mà lột cái phần da ra các bạn thấy xớ cơ ha. Thì cái này cũng vậy, nó tạo cái sự mạnh mẽ cho cái mô hình của mình ha. Rồi, bây giờ tiếp tục nè. Ở đây, đó, mình nhìn như thế này ha. Cũng có một cái khớp có thể xoay 360 độ. Tuy nhiên các bạn cẩn thận cái chỗ này chút xíu nha. Để ý chút xíu chứ không là cái phần này nè, trên này nó dễ cạ vào phía bên trong này nha. Đó, mình xoay nha. Không phải là xoay, có nghĩa là xoay được 360 độ. Tuy nhiên là không có xoay đủ một vòng, mà xoay tới này thôi. Rồi sau đó các bạn lại xoay tiếp qua cái phía trước. Và tới đây là đạt đỉnh giới hạn nè. Nó cũng đi được một vòng nhưng mà không có đi xuyên qua luôn, mà nó chỉ tới đây thôi. Tiếp tục ở cái phần cùi chỏ. Thì cái phần cùi chỏ các bạn xem nè. Đầu tiên nha, đưa lên như thế này ha. Rồi, và tiếp tục đưa lên như thế này. Cực kỳ cứng luôn. Ở đây chỉ là cái khớp bình thường thôi nhưng mà họ làm rất là cứng. Nó có hai cái khớp. Khớp đầu tiên á là để cái tay có thể lên được 90 độ như thế này. Và cái khớp thứ hai nó sẽ hỗ trợ cái tay đưa sát được lên như thế này luôn nha các bạn. Cái này rất là hay ha. Và các bạn để ý nha, có một cái chi tiết mình rất là thích luôn. Ở đây các bạn để ý cái phần cùi chỏ nè. Nó không phải là để một cái khớp tròn đâu. Nó design thành một cái chi tiết máy. Cái này là một cái mình thấy rất là tuyệt vời. Firo làm cực kỳ tốt. Có nghĩa là nó không có để cho mình cảm giác đây là cái đồ chơi, mà nó cho mình cảm giác là này là một cái đồ thật tuyệt vời luôn các bạn ơi. Và các bạn để ý nhìn ở bên trong này nè. Đó, đây nè. Thậm chí ở đây những cái khớp chỗ đây nè, nó nối với nhau và họ cũng cách điệu thành những cái bánh răng. Nó tạo cho mình cảm giác là chi tiết máy nó đi với nhau và nó kéo cái tay lên chứ không phải là cái khớp nữa. Chế tác cực kỳ tốt luôn. Nối tiếp là cái bàn tay. Thì cái bàn tay này các bạn xem nè. Cái bàn tay này là bàn tay của mãnh thú. Rất là ghê. Và các bạn xem biên độ nha. Đầu tiên có thể xoay được như thế này, 360 độ luôn nha. Đó. Về cái biên độ tay á, ngoài cái xoay thì có thể đây, ngửa lên, gập xuống như thế này một chút ha. Và đưa qua bên này, đưa qua bên này.
Và tất nhiên là bàn tay này là bàn tay full ngón, ngón nào cũng có khớp hết các bạn xem nha. Và thậm chí còn nhiều khớp hơn nữa, y chang như một cái khớp tay thật ha. Đây các bạn xem nè. Đó. 1 nè, 1, 2 và 3 nè. 3 cái đốt ngón tay này đều có thể là cục cựa được, có khớp. Và mình thấy họ làm rất là chắc nha. Cực kỳ chắc chắn luôn. Và các bạn để ý nha, thường thì mình thấy nha, những cái bàn tay á, họ làm full ngón á, thì cái ngón này nè, những cái ngón không phải là ngón cái á, thì họ chỉ có gập tới được như thế này và duỗi ra thôi. Tuy nhiên ở mô hình này các bạn xem nè, có thể lắc được như thế này luôn. Các bạn xem cái độ linh hoạt đến cái ngón tay như thế này nè, họ làm rất là tốt ha. Cái này thì tuyệt vời. Về cái phần tay này thì cái chi tiết cũng cực kỳ tinh xảo luôn các bạn. Ở đây có những cái giáp nó đi sát với nhau và kết hợp với những chi tiết trong này, mình nhìn nó vừa như là chi tiết máy nhưng mà nó cũng như là cái chi tiết thật luôn. Nó nhìn nó cực kỳ tốt ha. Ở cái tay này nha, thì mình có thể thay được bằng cầm được một cái cây kiếm, mà mình nghĩ cái này là cây vừa kiếm là kết hợp cái rìu luôn các bạn. Ở đây có một cái chi tiết như thế này, mình có thể gỡ ra được. Đó, nó lộ ra cái phần tròn này. Cái này là một cái chi tiết mà mình đánh giá rất là cao. Bình thường có những bàn tay này họ chỉ cần quét một cái lỗ và mình cầm cái vũ khí mình đưa vào thôi. Tuy nhiên là 3RO làm cực kỳ tốt. Họ làm cái miếng che luôn. Để bình thường á, thì cái tay này á, vẫn chỉ là cái bàn tay bình thường, không có một cái gì hết ha, không có một cái khuyết điểm gì hết. Và khi cần cầm thì mình mới tháo ra nha. Bên bàn tay này cũng có một cái chi tiết để mình có thể gỡ ra. Cả hai tay đều có chi tiết gỡ ra để gắn kiếm vào được nha các bạn. Ở đây các bạn nhìn thử một vòng coi, các bạn có thể thấy được một cái chỗ nào mà mình có thể gỡ ra để cho gắn cái này vào không? Thực sự là mình nhìn không thấy luôn. Nhưng mà các bạn để ý nha, ở đây nè, mình sẽ gỡ ra nha. Đây. Đó. Rồi. Cái chi tiết này là để gắn vào cái tay nè, thì bây giờ mình sẽ gắn luôn cho các bạn xem nhé. Rất là khít luôn. Sau đó là mình sẽ gắn vào cái tay. Đó. Như vậy là các bạn có thể thấy được em Megatron của mình đang cầm một cái kiếm cách điệu cái rìu, vũ khí cực kỳ sát thương cao luôn. Rồi, tiếp tục nữa, ở cái phần tay phải này mình có thể gắn được cái súng. Thì ở đây có một cái chi tiết nè, các bạn xem nha. Đây. Mình nhìn thì mình sẽ không phát hiện được đâu. Tuy nhiên coi hướng dẫn thì mình mới biết mình thể gỡ ra được. Đó, gỡ ra như thế này. Mình sẽ có một cái cây súng. Mình nhìn nó giống như một cái con bọ vậy đó. Ở đây có một cái vị trí mình có thể gỡ ra được nha các bạn. Đó, và mình lắp hai cái pin này vào ha. Rồi sau đó mình đóng lại. Mình lắp sẵn pin rồi. Ở đây có một cái vị trí công tắc nè, mình ấn vào. Đó thì nó sẽ sáng cái đèn này lên. Cái chi tiết này mình cũng đánh giá cao nè, tại vì nó không có lộ một cái công tắc nào ra hết. Mình thích những cái kiểu dấu công tắc và để cho cái đồ chơi nó tự nhiên nhất á. Thành thử mình nhìn nó không có giống cái đồ chơi mà nó sẽ rất là chân thật nha. Thì ở đây tiếp tục xuất hiện một chi tiết cá tâm, các bạn nhìn nha. Nếu mà chỉ cần như thế này thôi mình có thể gắn vào được rồi. Tuy nhiên các bạn xem nè, ở đây có những cái chi tiết nó lộ ra, nó rất là xấu. Và hãng cho mình thêm một cái port như thế này. Đây là một cái port rời. Và đầu tiên mình sẽ gắn vào trước. Đây, ở đây nó có hai cái chốt nè. Mình sẽ gắn vào trước nè. Đó. Đó. Nó sẽ che được hết tất cả những cái chi tiết thừa và chi tiết lộ ra xung quanh này ha. Rồi sau đó mình mới tiếp tục gắn cái phần súng này vào. Đó, thì bây giờ các bạn xem nhé. Không có một cái vị trí, một cái chi tiết thừa nào nó lộ ra. Rất là đẹp và có tâm luôn. Tuy nhiên cũng chưa có xong nữa. Ở đây mình sẽ có tiếp một cái phần như thế này nè. Cái phần này nó sẽ nối vào cái phần giáp. Thì đầu tiên các bạn gắn cái này vào chỗ này. Ở đây mình sẽ gắn vào đây nha. Đó. Gắn sâu vào ha. Và các bạn để ý nha, ở trên cái phần giáp này nè, cái vị trí tiếp nối này nè, đây nè. Đó, các bạn coi nha. Nó có một cái khớp cầu. Và cái khớp này nó linh hoạt được luôn.
Đó, thấy không? Mình gỡ ra cho các bạn coi luôn nè, mình đẩy ra luôn nè. Đó. Thì cái này nó sẽ trợ giúp cho khi mà cái pose dáng của cái tay cầm súng đó nó sẽ linh hoạt, chứ nó không ở một cái vị trí cố định mà nó sẽ linh hoạt được nha. Ví dụ khi mà mình đưa cái súng lên như thế này ha, thì cái này mình có thể di chuyển được và mình có thể lắp vào được luôn. Đó, nó như vậy nè. Đó, các bạn thấy không? Cái tác dụng của cái khớp chỗ này nè, cái vị trí, cái chi tiết chỗ này nè, nó lắc được đó. Đó thì nó sẽ linh hoạt cho cái tay, khi cái tay mà di chuyển và cái súng nó sẽ đi theo những cái hướng khác nhau nha. Vừa rồi là cái phần bên tay phải, thì bây giờ mình sẽ qua bên tay trái. Thì về bên tay trái, cái biên độ nó cũng y chang như tay phải luôn. Tuy nhiên chi tiết nó có khác một chút xíu là ở cái phần này nè, cái chi tiết nó sẽ khác với bên tay phải một chút xíu, tại vì cái bên này nó sẽ lắp cái khiên ha. Rồi thì bây giờ mình sẽ lắp cái khiên này cho các bạn xem luôn. Thì ở đây đầu tiên á là mình sẽ tháo cái này ra nè, một nè, tiếp tục tháo cái chi tiết này ra. Đó, như thế này ha. Rồi ở đây mình có một cái chi tiết như thế này, mình lắp vào để mình xem nhé. Ồ đúng rồi, lắp vào theo chiều này. Đó, mình sẽ lắp cái phần giáp tay này vào. Đó, cái giáp tay này thì bằng mình nghĩ cái này bằng cao su quá. Đó, các bạn nhìn nè, nó rất là dẻo luôn. Thì cái chi tiết này cũng rất là hay. Ở đây các bạn xem nè, nó có cái chi tiết như thế này và mình sẽ lắp vào. Đó, nó rất là to luôn nha. Mình để cái bàn tay mình nè. Đó, nó còn to hơn cái bàn tay mình nữa. Đó, các bạn thấy không? Tỷ lệ rất là lớn. Và cái khiên này nó thực sự là những cái đồ nãy giờ mình coi không có cái nào mà nó làm xấu hết. Nó làm cực kỳ chi tiết và tinh xảo luôn. Mình dùng cái từ là tinh xảo vì họ làm cái chi tiết nó rất là tốt. Những cái mảng này nó đi với nhau và cái màu á, cái màu Battle Damage nó bắt cái ánh sáng nó vừa phải và nó làm cho mình cái cảm giác nó lạnh lẽo á, nó rất là ghê luôn. Và có thể thấy được ở đây họ làm cái chi tiết rất là nhỏ ở đây nè, họ làm sơn cái màu xanh. Các bạn có để ý những cái kim loại mà để lâu ngày lâu năm dưới mặt đất hay là gì đó, nó sẽ lên cái màu mốc xanh xanh đó, cái màu đó nó làm như này. Thấy không? Có thêm cái chi tiết màu xanh đó nữa, mình nhìn nó rất là ghê. Và các bạn để ý nha, bây giờ mình sẽ gỡ cái này ra luôn, các bạn coi nè, ở trong này nè, thấy không? Các bạn xem nè, mặc dù ở trong này cũng khó thấy được nhưng mà họ vẫn làm nè. Các bạn coi những cái chi tiết máy này nó đi với nhau nè, các bạn coi nè, cực kỳ sắc nét tinh xảo luôn. Rồi bây giờ sẵn tiện thì mình cũng lắp luôn cái kiếm vào luôn cho các bạn coi nha. Ác nhân của chúng ta đã lên gần như là full đồ rồi. Bên này súng này, bên này là cái kiếm, rồi bên này là cái khiên. Đó thì cơ bản là cái phần tay như vậy nha các bạn. Bây giờ mình sẽ tiếp tục review vào cái phần thân nha. Thì cái phần thân này đầu tiên mình sẽ nói về cái biên độ trước rồi mình sẽ nói chi tiết sau ha. Thì đầu tiên nè, cái phần thân có thể như thế này nha. Đó, tập thể dục buổi sáng và bên này như thế này. Rồi sau đó và bên này như thế này. Bây giờ mình sẽ cho các bạn xem cái biên độ gặp người nha. Rồi đầu tiên là như thế này. Đó, gặp sát được như thế này luôn và ngửa lên như thế này, chỉ tới đây thôi nha, không có ngửa ra sau được nha các bạn. Đó, cái biên độ nó vậy đó, nó không có ngửa ra sau được. Hơi tiếc chút xíu, nếu cái này ngửa ra sau được một chút xíu nữa thì hay hơn ha. Tuy nhiên cái này chỉ có thể gặp được như thế này thôi. Và ở đây các bạn để ý nha, mình có thể lắc qua bên này được một chút nè và lắc qua bên này được một chút nè. Đó, tuy nhiên mình có một cái lưu ý cho các bạn là như thế này ha. Có nghĩa là cái em này có thể vừa gặp vừa lắc được. Tuy nhiên á là mình sẽ phải lắc trước rồi sau đó mình mới gặp nha. Đó, rồi sau đó mình làm ngược lại nè, đứng lên rồi lắc lại. Bây giờ các bạn muốn tiếp tục đúng không thì mình sẽ lắc trước rồi sau đó mình gặp, chứ mình không làm ngược lại nha. Nếu các bạn làm ngược lại là nó sẽ bị gãy và nó sẽ cạ vào cái thành phần trong này nhé. Rồi cái đó là về toàn bộ cái biên độ của thân ha. Thì tiếp tục phần chi tiết mình sẽ cúi xuống để mình nhìn kỹ, mình mô tả các bạn xem nè.
ở đây nha, mình thích nhất là vậy nè, các cái giáp này á, nó không phải là một cái mảnh giáp liền với nhau mà nó sẽ tầng tầng lớp lớp đi với nhau. Các bạn nhìn ở phía bên trên nè, nó đi sâu vào và nó show cái chi tiết máy trong này ra rất là tốt luôn. Ở đây nó tạo thành hai con mắt nè, nhìn cái bộ giáp nhìn cho nó ngầu hơn ha. Và trong này cái chi tiết cực kỳ nhỏ, những cái bánh răng chi tiết này nó tạo ra chi tiết máy, và mình nhìn nó giống như là cái bộ giáp nó bọc được cái phần máy che lại trong đó đó. Tại vì cái phần này ha là cái phần hiệp sĩ, thành thử là hai cái nhân vật chính của chúng ta là em Optimus và em Megatron đều là được cách điệu thiết kế lại theo phong cách hiệp sĩ. Tuy nhiên vẫn là cái em robot, thành thử là mình nhìn cái chi tiết á thì mình thấy là hiệp sĩ, nhưng mà ẩn sau bên trong này vẫn là những cái chi tiết máy và nó làm cực kỳ đẹp luôn các bạn. Và ở phía sau nè, các bạn xem nè, cái khối lưng nè, các bạn nhìn bên hông nè, tạo một cái độ G lên như thế này và đi xuống cái eo rất là chi tiết và đẹp luôn. Nó tạo cảm giác cho mình nó lực lưỡng và nó mạnh mẽ. Ở đây nha, các bạn xem nha. Các bạn nhớ cái con Optimus DOS Shadowgraph của mình không? Đó, khi mà gập người xuống là nó lộ chi tiết, thì mình cũng gập nè. Đó, các bạn coi nè, nó lộ ra cái phần xương sống nha. Và cái màu đỏ này nó cũng được sơn Battle Damage kết hợp với những cái màu này. Thì các bạn xem nè, cái độ chân thực và chi tiết rất là đẹp. Thì ở đây nó cũng cách điệu cái xương sống của con người luôn, và nó tạo thành cái chi tiết máy. Đây, mình xoay lại các bạn xem một kỹ nha. Đó, các bạn nhìn nè, wow, tuyệt vời ha. Ở cái đây cũng có cái phần giáp để che cái mông nè, tạo cái mông nè. Nhìn nó hài hòa, nó đi từ trên xuống dưới và cực kỳ tốt luôn nha. Về cái phần lưng này thì ở đây có một cái part như thế này ha, và nhìn nó rất là tự nhiên luôn, mình có thể gỡ ra được. Đó, gỡ ra như thế này nha các bạn. Rồi, các bạn nhớ cái chi tiết hồi nãy mình khen trên cây kiếm không? Đó, ở đây ha. Bây giờ mình sẽ gỡ nó ra hai cái miếng như thế này. Rồi, tiếp tục ở đây mình có một cái part như thế này nè. Đó, cái part xéo như thế này. Hai part khác nhau nha. Hai cái part nhỏ khác nhau nè. Mình lấy cái part này nè, rồi mình sẽ đưa vào. Và ở đây các bạn có thấy cái hình phần này nó hình lục giác nè. Đó, rồi mình đưa vào đây nha. Rồi sau đó là mình sẽ đóng cái phần này lại. Đó là xong cái phần gắn cái kiếm trên cái lưng này. Rồi ở đây mình sẽ có một cái part nữa như thế này. Đó, mình sẽ gắn vào đây, đưa xuyên qua nha. Rồi sau đó mình sẽ gắn lên đây. Rồi cuối cùng là mình sẽ gắn cái khiên này vào được luôn. Đó, như thế này là mình vừa gắn được kiếm và vừa gắn được khiên lên trên lưng của em Megatron nha các bạn. Tuy nhiên là nó có một cái như thế này. Nếu mà các bạn không có muốn gắn cái kiếm á, mà các bạn chỉ muốn gắn cái khiên không á, thì nó cũng như thế này này, thì nó cũng dính. Tuy nhiên là các bạn xem cái bên hông nè, nó sẽ lộ ra một cái đường khá là dài ha. Mình nghĩ nếu mà cái này cho mình thêm một cái part nhỏ nữa, mình gắn nó sát vào á, thì nó sẽ hay hơn. Tại vì cũng không phải lúc nào mình cũng có thể vừa gắn kiếm và vừa gắn khiên lên trên lưng. Tiếp theo là về cái phần chân. Thì trước khi mà vào phần chân thì mình tạm thời mình sẽ bẻ hai cái tay này lên để cho nó thoáng nha các bạn. Rồi, thì các bạn xem cái chi tiết ở đây nè. Họ làm rất là hay nha. Ở đây là hai cái chi tiết khác nhau, tuy nhiên là mình nhìn cảm giác giống như nó dính vào á, hai cái này nó khớp vào nhau luôn. Các bạn xem nè, nhìn rất là đẹp luôn ha. Ở đây thì trước khi mà mình làm những cái động tác cho chân á, thì phải lưu ý một số cái vị trí mảnh giáp. Thì đầu tiên ở đây nè, nó có một cái vị trí nè, mình trượt lên nè, và mình có thể trượt lên như thế này. Đó, các bạn thấy không? Đây nè, trượt lên, trượt xuống nè. Đó, ở đây cũng vậy nha. Ở đây nè. Đó, ở trong này cái vị trí mà mình nói hai cái này nó giao với nhau á, mình có thể đẩy lên được như thế này. Và cái đây mình cho trượt lên. Rồi, thì đầu tiên mình sẽ xem cái biên độ đá ngang như thế nào nha. Đó, mình mới nói cẩn thận thì nó đã rớt cái mảnh giáp đó rồi các bạn. Tuy nhiên là mình thôi tạm thời để như vậy để coi thử cái biên độ nó như thế nào nha. Rồi, đó, nó đá lên được như thế này và nó đưa xuống. Có vẻ là cũng không có được nhiều lắm đâu các bạn. Mình xem cái biên độ đá ngang nha. Đầu tiên là như thế này. Đó, đá ra sau nè. Đá ra sau chỉ được như thế này thôi. Và ở đây là cái khớp nảy. Và cái khớp nảy này cực kỳ chắc chắn và cứng luôn. Đây, các bạn nghe nha.
Đó, và đá lên nè. Khi đá lên thì các bạn lưu ý cái chỗ giáp này mình cố gắng mình đẩy qua bên nha. Những cái giáp này nó làm cái hạn chế cho cái chân rất là nhiều luôn. Đó. Ok, mình phải giữ rất là khéo nè. Đó, và cái chân nó đá lên được cao tới này là hết nấc rồi các bạn. Toàn bộ là khớp nảy ở vị trí này nha. Đó, ra tới đây như thế này. Và để mình thử cố lên thử được không? Có vẻ là lên được một chút xíu nữa. Đó, như thế này nha. Rồi, và mình đưa ra trước nè. Đó, như thế này thôi. Giá mà cái chân này có thể đá lên cao hơn được nữa thì tốt, nhưng mà mình nghĩ có thể là do cái khung xương, thứ nhất là bằng kim loại, thứ hai là nó đi theo toàn bộ cái này nó bị nặng và nó ảnh hưởng bởi cái giáp nữa, nên là cái biên độ của cái chân nó chỉ được như thế này thôi, nó không hơn nữa nha. Về cái biên độ đầu gối nè, nó như thế này nè. Đó. Nó gặp được như thế này. Và ở đây nó có hai cái khớp luôn, không phải một nha, chỉ là khớp bình thường thôi nhưng mà nó rất là chắc chắn. Các bạn để ý ở đây và ở đây nó có hai cái khớp đầu tiên này, mình sẽ bẻ vào trước này. Đó, nó lên như thế này, cái chân nó được 90 độ như thế này. Và ở đây tiếp tục xuất hiện một cái khớp nữa, nó giúp cái chân có thể đưa vào sâu hơn, là hai cái khớp đó. Và tuy nhiên các bạn có để ý không, cái chi tiết chỗ này nè, họ làm rất là đẹp và chi tiết luôn. Có nghĩa là mình nhìn vào mình sẽ không thấy bất cứ một cái vị trí khớp nối nào ở đây hết. Ngay cả cái phần nhượng ở phía sau nè, các bạn xem nè, những cái này họ cũng đã cách điệu thành những chi tiết máy luôn nè, các bạn xem nè. Đó, và khi mà mình gặp chân, các cái chi tiết nó đi vào nhau và sẽ không thấy. Ở cái phần chân này thì mình thấy các cái giáp nó đi với nhau, nó hài hòa và rất là đẹp. Và mình rất là thích là những cái chi tiết nó không có phải là một mảnh đâu, nó rất là nhiều mảnh, nó đi xếp với nhau. Những cái này nó còn đang xen cắt ra nữa nè. Ở đây này các bạn thấy không, ở đây có những cái mảnh giáp này, họ còn cắt rời ra. Về cái bàn chân này thì các bạn nhìn này, cái này là một cái bàn chân mãnh thú rất là mạnh mẽ và ghê ha. Em này tạo hình nhìn nó rất là dữ dội luôn. Thì ở đây các bạn có thể xem nha. Đầu tiên nè, cái biên độ bàn chân nè, đưa lên, đưa xuống, đưa lên, đưa xuống. Ngoài ra thì có thể chỏi qua bên này và bên này. Đó, như thế này nha. Và rất là cứng nha. Tại vì cái này nếu mà không cứng á, thì khi các bạn pose dáng nó sẽ không giữ được tư thế. Vì vậy mình nghĩ cái phần chân này hãng làm cũng rất là kỹ. Mình phát hiện ra ở trong cái box nó cho mình 4 cái miếng này các bạn. Đây là cái miếng 3M nha. Và 4 cái miếng này là để gắn vào dưới cái bàn chân nè, để chống trượt. Đó, hãng cực kỳ có tâm luôn nha các bạn. Tuy nhiên là mình nghĩ là với cái tư thế của em này thì mình thấy là đứng cũng khá chắc chắn rồi, nên mình nghĩ cũng không cần dán. Thì bạn nào có cần dán thì bạn nào hãy dán nha. Vừa rồi là mình đã unbox và review xong em Megatron The Last Night đến từ 3Zero bản Premium các bạn ơi. Thực sự là giờ phút này mình được ngồi xuống và thật là đã luôn. Mình không biết diễn tả cái từ nào hết. Một em mô hình rất là tuyệt vời. Các bạn thấy sao thì hãy cho mình biết ở dưới phần comment nha. Nếu thích thì hãy cho mình một like, một share. Và nếu bạn nào chưa subscribe thì hãy subscribe. Bạn nào chưa bấm chuông thì hãy bấm chuông để chờ những cái video clip tiếp theo của mình nha. Còn bây giờ thì các bạn đừng bỏ quên cái phần show nha. Let's go, bye bye.
Megatron.